Xin chào các bạn, lại là Hà đây. Đây là bộ phim bị cấm chiếu trong nhiều thập kỷ. Cuối cùng, sau nhiều tranh đấu nó cũng đã được công chiếu trên màn ảnh nhỏ. Chắc hẳn bộ phim phải thú vị lắm thì nó mới bị cấm chiếu như thế, đúng không cả nhà? Phim có hay hay không thì Hà không chắc, nhưng mà nữ chính thì có nét đẹp rất thu hút, làm mắt Hà cứ dán chặt vào cô ấy không thể rời đi. Một vẻ đẹp cổ điển sang trọng. Hà không chém gió, nói nhiều ở đây nữa. Chúng ta cùng vào phim thôi. Quý bà xinh đẹp tóc dài này là vợ của một người đàn ông giàu có và cao quý. Nàng được chồng bao bọc trong nhung lụa, sống không thiếu bất cứ một thứ gì. Nhàn cư vi bất thiện, cuộc sống no ấm quá khiến cô vợ lúc nào cũng hừng hực như hỏa lò. Anh chồng sau khi đánh đấm ngoài chiến trường trở về thì toàn thân tê liệt. Vậy là cái lò hư hỏng lâu ngày này không còn ai sử dụng. Dù vẫn dành nhiều tình cảm cho chồng nhưng cô vợ cảm thấy thiếu thốn một điều gì đó. Ngước đôi mắt kiều diễm nhìn vào gương, quý phu nhân cảm nhận mình vẫn còn ngọt nước lắm. Nàng không cam tâm về hưu cùng chồng sớm như vậy. Mỗi khi chồng vắng nhà, cô vợ lại tranh thủ tự vui vẻ một mình. Thật là một phong cách độc đáo của phu nhân nước Ý. Ngày hôm sau, Sackler, anh chàng làm vườn mới của gia đình đến nông trang nhận việc. Anh ta mới ra tù, ánh mắt của người thanh niên trẻ tuổi không ngừng nhìn về phía phu nhân của ông chủ. Bắt được tín hiệu từ chàng trai, cô vợ tìm cách dẫn anh ta ra xa khỏi tầm mắt của chồng mình. Hai người ngoài mặt vờ như đi tham quan khu vườn, nhưng thực chất bọn họ đang muốn gặp gỡ nói chuyện riêng. Đến một nơi hoang vắng, anh thanh niên túm lấy cái eo của phu nhân, cô gái dựa vào thân cây. Thì ra cặp đôi này đã quen nhau từ trước. Đây chính là người đàn ông điền vào chỗ trống của cô vợ trong những ngày người chồng chinh chiến nơi xa trường. Cô gái mi dài cong vút không thể nhịn ăn chờ chồng, đã bị thu hút bởi anh trai chân dài tới nách. Dù ở nông thôn hay nơi hoang dã, cặp đôi đều để lại bằng chứng về hạnh phúc của họ. Gặp lại nhau, ký ức yêu thương ngày xưa lại quay về, cả hai chưa từng quên hương vị tà giang mà họ từng có. Dưới bóng cây liễu, hai người ngựa quen đường cũ, nối lại tình xưa. Cô vợ tạm xua đi tình cảm dành cho người chồng khuyết tật để đắm mình vào chuyến phiêu lưu tình ái mới mẻ. Phu nhân đổ người trên cây nơi có mấy cái lá cây nhỏ xíu, che cho vui chứ thực tế thì ai đi ngang đây cũng có thể nhìn thấy cặp đôi đang vùi đầu tâm sự. Sáng hôm sau, Sackler báo cáo qua loa với ông chủ về tiến độ công việc rồi chui vội vào phòng của phu nhân. Cô người hầu nhiều chuyện trong nhà đánh hơi có chuyện hay ho bèn đi theo Sackler. Kết quả là cô bắt gặp anh ta đang ngửi cái áo dơ của bà chủ. Tưởng là cô ta sẽ đi báo ông chủ, ai ngờ cô ấy lại bị anh đẹp trai dụ khi mặc đồ của phu nhân rồi tự ngắm mình trong gương. Em thấy đó, người đẹp vì lụa, lào tốt nhờ khoai. Không ai sinh ra mà đã làm ô xin cả. Mặc cái áo này vào thì em cũng sang chảnh chẳng khác gì phu nhân. Nghe lời đường mật rót tai, cô hầu gái ngã luôn vào vòng tay của Sackler. Vậy là chuyện tình tay ba bắt đầu từ đây. Ở căn phòng bên cạnh, ông chủ giỏng tai nghe tiếng động lạ đang phát ra từ phòng của vợ mình. Ông áp tai vào tường nghe ngóng một lúc rồi im lặng bỏ đi. Lúc này, phu nhân vẫn không hay biết gì chuyện tình của Sackler và cô giúp việc. Nàng đang bận rộn với nghệ thuật vẽ tranh cùng những người chị em tốt. Trong lúc phu nhân đang bận rộn với những sắc màu, thì anh thanh niên đào hoa lại chứng nào tật nấy đu đeo, tán tỉnh các em người mẫu. Giận dỗi, Joel bỏ giờ buổi vẽ ra về. Khi trở về nhà cô kể lể với chồng về những công việc cô làm trong ngày như một thói quen thường nhật. Nhìn cô vợ hết nước chấm, ông chồng bại liệt lo lắng nàng sẽ đội mũ xanh cho mình. Em hứa, em thề, em đảm bảo sẽ không bao giờ cắm sừng anh. Đôi môi anh đào của Joel liên tục trấn an chồng. Trên đời này, em chỉ yêu và biết một người đàn ông duy nhất, đó chính là anh. Hứa thật nhiều, thất hứa cũng hãy thật nhiều. Chỉ cần ông chồng lăn ra ngủ là cô vợ lại chuồn em khỏi khu biệt thự. Cô bước nhanh về phía khu nhà của người làm vườn. Cô đâu hay biết rằng tất cả những việc làm sai trái này đều không thoát khỏi mắt của chồng mình. Người đàn ông lực bất tòng tâm hiểu rất rõ khoảng cách trái tim giữa mình và người vợ sung sức thích sung sướng ngày càng xa. Trái tim anh chồng đau đớn, nhưng biết làm sao được khi giờ đây ông ấy là đàn ông nhưng không phải đàn ông. Chúng mình chỗ nào không trúng lại trúng vào tận chỗ hiểm. Thiệt là khốn khổ. Bên này, cô vợ đến chỗ Sackler, anh ta muốn bung bục bung càng nhanh càng tốt, tiện thể xong việc về sớm anh lại đi gạ kèo chỗ khác. Thế nhưng phu nhân chưa muốn hành động sớm, cô kéo anh ra ghế đá ngồi tán dóc cho vui mồm. Sau khi sướng cái mồm thì cô ấy mới chịu đi vào nhà tâm sự mỏng. Từ khi có tình yêu mới, phu nhân vui vẻ, tâm trạng rất tốt. Khi đang đi dạo trong công viên, cô phát hiện ra gã trai đang móc nối với mình đang lăn lộn cùng người bạn thân nhất trong một bãi cỏ tại công viên. Phải nói rằng anh thanh niên này còn trẻ nhưng rất thích ăn tạp. Về nhà anh lại táy máy luôn tay với cô giúp việc. Điều này làm phu nhân rất khó chịu. Cô quyết định trừng phạt gã trai đa tình. Khi anh vào hầm lấy rượu, Joel khóa luôn cửa ra và nhốt anh ta lại. Sackler rất sợ hãi sự ngột ngạt khi ở trong tù. Nhớ lại cảm giác tồi tệ đó, anh ta quỳ xuống van xin phu nhân mở cửa thả mình ra. Joel không chấp nhận xài chung đồ với người khác, nhưng Sackler cho rằng mối quan hệ của hai người quá mập mờ. Anh không muốn làm điều xấu xa sau lưng ông chủ tốt bụng nữa. Sự né tránh của chàng trai trẻ như liều thuốc kích vào chỗ thích, khiến phu nhân lại càng không thể từ bỏ anh ta. Nhìn hoa hồng bên giường, Joel ngỡ là chồng tặng hoa cho mình.
Khi cô cảm ơn chồng thì ông lắc đầu buồn bã, cảm ơn sai địa chỉ rồi em ơi. Sackler lúc này thú nhận anh chính là người tặng hoa cho Joel. Chưa khi nào mà không khí trở nên ngột ngạt khó thở như vậy. Người chồng thấy mình như một chú tuần lộc nhiều sừng, nhưng không cách gì từ bỏ cô vợ xinh đẹp của mình được. Đang khó xử thì bác sĩ đến yêu cầu ông vào khám bệnh định kỳ. Đêm đó, phu nhân lại đến chỗ của người làm vườn. Lần này, anh ta ngồi trên ghế sofa và yêu cầu Joel nhảy một điệu thật hấp dẫn. Sau khi Joel biểu diễn xong bài thể dục uốn lượn thì mặt trăng đã lên cao trên bầu trời. Lúc này, phu nhân mới bay về lại căn biệt thự cùng chồng mình. Một ngày nọ, chồng của Joel lấy ra một mảnh vải ren nói rằng ông đã tìm thấy nó trên núi sáng nay. Phu nhân hoang sợ khi nhìn thấy mảnh vải từ quần áo của mình đang nằm trong tay chồng. Cô cố gắng giải thích nhưng chồng cô đã hết kiên nhẫn. Ông quát thẳng vào mặt bà vợ, ông biết rõ những tiết tập thể dục vào lúc nửa đêm của vợ mình. Tôi càng cố gắng chịu đựng thì cô ngày càng đổ đốn ra. Tức nước vỡ bờ, ông cho anh làm vườn kiêm để xe bò cho vợ mình về hưu non. Nhìn bóng dáng của người yêu trẻ tuổi xa khuất sau bụi cây, trái tim phu nhân trở nên trống trải. Bộ phim dựa trên một cuốn tiểu thuyết nổi tiếng của anh, nó cũng là kiệt tác cuối cùng của Lorenzer. Ông đã bí mật xuất bản cuốn sách vào năm 1928, nhưng nó đã được đưa vào danh sách những cuốn sách bị cấm của thế kỷ 20. Ban đầu bị cấm cho đến năm 1960, sau đó xuất bản rộng rãi và dựng thành phim. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những tóm tắt phim sau. Nếu các bạn thấy phim hay hãy đăng ký để tiếp tục xem những phim như vậy nữa nhé. Cảm ơn các bạn.